Quý vị đại diện các tổ chức hội đoàn, đoàn thể, kính thưa quý vị đại diện tinh thần các tôn giáo, kính thưa quý vị đại diện các cơ quan truyền thông, truyền hình và báo giới, kính thưa quý vị đại diện cho dân cử tại liên bang, tiểu bang, county, thành phố cũng như học khu, kính thưa toàn thể quý đồng hương, kính thưa tất cả quý vị. Suốt một năm 2023, ban tổ chức bầu cử đã nỗ lực không ngừng để tìm mọi cách chọn cho được một ban đại diện cho cộng đồng người Việt tại miền Bắc California đầy đủ tài đức để phục vụ vô vụ lợi và gặt nối giữa chính quyền của Hoa Kỳ cũng như cộng đồng Việt Nam tại miền Bắc California. Trong suốt nỗ lực hơn 365 ngày cho đến cuối năm 2023, đồng hương Việt Nam tại miền Bắc California đã chấp nhận bầu chọn một ban đại diện lãnh đạo cho cộng đồng người Việt tại miền Bắc California với những nhiệm vụ thiêng liêng và với những nhiệm vụ thực tế để cùng với các sắc dân cộng đồng của Hiệp Chủng Quốc Hoa Kỳ hoạt động trong đất nước Hiệp Chủng Quốc Hoa Kỳ. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày 14 tháng 1 năm 2024, tại cơ quan quyền lực của quận hạt Santa Clara County, dưới sự chứng giám của tất cả các vị thẩm phán, các vị thượng nghị sĩ, các vị đại diện của Liên bang, Tiểu bang, Hiệp Chủng Quốc Hoa Kỳ, Supervise cũng như các vị nghị viên và học khu, đồng thời với sự chứng giám của tất cả quý vị đại diện các tổ chức, hội đoàn, đoàn thể, nhân sĩ của cộng đồng người Việt tại miền Bắc California để chấp nhận lễ tuyên thệ nhậm chức của ban chấp hành, và đặc biệt ngày hôm nay sẽ là ngày ra mắt của tân ban đại diện người Việt miền Bắc California. Đây chính là lý do chính thức của ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, today is January 14, 2024. The ceremony and launchings of representatives, the Council of the United Vietnamese American Northern California will be started. We would like to welcome everyone to come here and evidence for the Vietnamese community in Northern California today. Now, we would like to invite Mr. Jimmy Vang to say something before we start about the ceremony. Kính thưa tất cả quý vị con khách, thì có thể nói là sự hiện diện của quý vị là một cái niềm vinh dự lớn cho ban tổ chức, có nghĩa là ban bầu cử. Suốt 5 năm qua, chúng tôi đã cố gắng và nỗ lực không ngừng để tiến hành xây dựng một cái cộng đồng vững mạnh, và ngày hôm nay ban lãnh đạo sẽ được trình diện trước tất cả quý vị. Xin cảm ơn sự cộng tác của quý đồng hương, quý quan khách và tất cả mọi người. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, before we have the blast ceremony, we would like to invite the Mayor of the Militas, Mrs. Carmen Montano. Please come in. Tất cả chú ý. Street, neon. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ, quốc ca Việt Nam và phút mặc niệm bắt đầu trong giờ phút này. Bây giờ là lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ, the United States National Anthem. Oh, say can you see excuse me, by the dawn's early light what so proudly we hailed
at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight. Oh, the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave for the land of the free and the home of the brave. God bless America. God bless each and every one of you. Thank you. Next, the Vietnamese Republic National Anthems, sung by Tuyên and Tuyên. Công dân ơi, mau hiến thân dưới cờ công dân ơi, mau làm cho cõi bờ thoát cơn tàn phá vẽ vàn, lời sông sướng danh nghiền năm dòng giống lạc hồng. Sau đây là một phút mặc niệm, the one moment of silence to commemorate the merits of the ancestors who built and defend of our country. In memory of the military, civilians, and over 58,000 American and Allied soldiers who died fighting to protect freedom and democracy. To commemorate those who died in the communist prisons and the millions of the people who died fleeing communism to seek the freedom, and the moment of the silence begin. One moment of the silence start. One moment of silence is over. Thank you very much. Please be seated. Đến phần giới thiệu quý vị quan khách. Trước hết chúng tôi giới thiệu ông bà Nguyễn Vạn Bình và bà Mã Phương Liễu đặt sang ý dân. Ông Sam Hồ là giám đốc một bộ phận về truyền thông ở tại trường Evergreen College. Bên lực lượng cảnh sát quốc gia Việt Nam Cộng hòa Bắc Cali, chúng tôi thấy có ông Thái Văn Hòa. Ông lỗi cái người viết chữ này đọc không rõ ràng lắm, tôi rất tiếc. Xin mời anh Nguyễn Trần Đức Túc vui lòng đọc giùm. Xin cáo lỗi. Tôi xin giới thiệu ông Thái Văn Hòa, Tổng hội trưởng Cảnh sát quốc gia hải ngoại, ông Nguyễn Ngọc Thủy, thành viên, và ông Nguyễn Tấn Lực, hội trưởng lực lượng cảnh sát quốc gia Bắc Cali, hội cựu sinh viên sĩ quan cảnh sát quốc gia ông Hà Đình Huy, hội trưởng, hội đồng hương Quảng Ngãi hải ngoại ông Nguyễn Văn Dũng, hội trưởng, hội đồng hương Nha Trang Khánh Hòa ông Trần Chánh Tùy,
ông bà bác sĩ Phạm Đức Vượng, tập thể chiến sĩ đoàn văn nghệ Do Linh, bà Sơn Loan, giám đốc Việt Museum ông Cao Hồng, hội thủy quân lục chiến San Jose ông bà Văn Tuấn, hội Tây Sơn Bình Định ông cựu hội trưởng Tony Đinh, Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa ông Lê Thái Phúc, tổng thư ký trường đại học chiến tranh chính trị ông Nguyễn Đình Lê, hội đồng thương Phan Rang Ninh Thuận bà Nguyễn Thị Cúc, hội không quân Bắc Cali ông hội trưởng Hồ Đắc Tiến và phu nhân, nhân sĩ Trần Trung Chính, tiểu khu Quảng Trị Chiến hữu Nguyễn Văn Đức, hậu duệ lực lượng cảnh sát quốc gia và quân lực Việt Nam Cộng Hòa ông Peter Nguyễn, cô Phan Hà nhóm Freedom Militant, ông Nguyễn Trung Cao, hội đồng liên kết đấu tranh Bắc Cali, ông bà Cao Thị Tình, Lương Tâm Công giáo, ông bà Maria Phạm và Harry Phạm, hội đồng hương Quảng Trị, cựu chủ tịch Trần Quốc Việt, ông Đoàn Văn Lập, tổ chức nhóm ủng hộ quốc dân Việt, ông bà Nguyễn Giáp, lực lượng sĩ quan Thủ Đức, ông Mai Quyên, chủ tịch Quốc hội cựu tù nhân chính trị, chiến hữu Nguyễn Đức Đề, bà Thái Hằng, Văn Hóa Việt, bà Quyên Dương, Huỳnh Chí, nhân sĩ Stockton, Nguyễn Đăng Trình, nhà báo, ông Hiến Đặng, nhân sĩ, anh Hồng Hoa, YouTuber, ông Trương Hàm, hội trưởng Thiết Giáp, bà Trương Ái Trùng, Châu Lê và Nguyễn Thị Nhàn, hội phụ nữ Việt Nam hải ngoại, anh Long Nguyễn Vivo, bà Ritin Hồ, hội phụ nữ hải ngoại, bà Nguyễn Minh Hiền, sĩ quan cảnh sát quốc gia, thiếu tá không quân Nguyễn Cao Minh, ông bà Đảng Chiến cảnh sát quốc gia và cô Tina Thúy Hằng Phạm. Đến đây danh sách của những danh sách người Việt chúng tôi xin đọc và xin nhường lại máy cho anh Việt. Good morning, ladies and gentlemen. We are pleased to welcome the honorate, especially the elected officers from the federal, state, county, city, and school district levels, and representatives of the organization in the Vietnamese community in Northern California. Right now, we would like to introduce the honorate over here. Now, we would like to introduce the supervisor in Santa Clara County, Mr. Cindy Chavez. The council member of the San Jose, Mr. Bien Đoàn. The council San Jose, Mr. Peter Ortiz. The council member of the San Jose, Mr. Domingo Candelas. The mayor of the Milbitis, Mrs. Carmen Montanos. The mayor of the Fremont, Mrs. Lily May. The board of the director, Santa Clara Valley Water District, Attorney Tony Estremera. Ladies and gentlemen, we would like to introduce Judge of the Supervised Court, Honorable Michael Estremera.
District Attorney Mr. Hồ Quang Thiên Vũ, County of Sacramento. Former Mayor of San Jose, Mr. Sam Liccardo. Trân trọng giới thiệu candidate of the City Council District 8, Mr. Sukil Singh Baniwal. The former Assembly of the California, Mr. Ken Sanchu and his wife. Ông Phương Nguyễn đại diện cho Senator De Cortez. Hiệu trưởng trường Trung học Yababuna, cô Mary Pollitt. Sau đây chúng tôi xin trân trọng kính mời luật sư Nguyễn Bích sẽ bắt đầu cho chương trình thực hiện nghi thức buổi lễ tuyên thệ của ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin bổ sung một số vị quan khách đến và đã đưa cái danh sách. Trước hết chúng tôi xin giới thiệu cô Hạ Vân, Giám đốc Việt Nam Radio Bắc Cali, và chị Cao Ánh Nguyệt là Giám đốc của Phụ Nữ Nguyệt Sang. Cô Lan Ngô là ứng cử viên dân biểu Tiểu Bang Địa hạt 25. Xin quý vị cho phép chúng tôi được giới thiệu một số vị vừa đến, trong đó có ông Duy Văn là Tổng thư ký Hội Truyền thông Người Việt Bắc Cali, ông Lê Bình, Tuần báo Nàng Thế Kỷ, ký giả Văn Hằng, Hội Truyền thông Người Việt Bắc Cali, bà Hoàng Lan và ông Trần Long, Việt List, và người vừa mới đưa tên đó là anh Huỳnh Lương Thiện, Giám đốc Tiếng Mộ Bắc Cali Radio. Cô Văn Lê là ủy viên học khu SJ. Xin cảm ơn tất cả quý vị và xin cho một tràng pháo tay để có một cái lời chào mọi người với nhau. Chúng tôi xin được giới thiệu một người đặc biệt là ứng cử viên, giám sát viên sẽ thay thế bà CDTV, đó là cô Betty Dương. Và sau đây chúng tôi xin nhường lời lại cho luật sư Bích để giới thiệu những quan khách đặc biệt của chúng tôi ngày hôm nay. Xin mời luật sư Bích. Kính chào quý vị, tôi xin mạng phép nói tiếng Anh trước với người khách của chúng ta, và sau đó tôi sẽ nói phần tiếng Việt. Distinguished guests and dear friends, thank you for coming today to celebrate with us another milestone in the history of Vietnamese American community in Northern California. For 5 years, about 50 community groups and non-profit organizations worked to set up a framework where people could come together in a formal way to serve the community. People from the whole country, including a former judge, district attorney, civil attorneys, two military doctors, teachers, journalists, and a police force general. The list goes on. An election was held in July of 2023, where people from San Jose to Sacramento cast ballots to elect the community leadership for a new social and cultural league, a truly democratic one. The league consists of the executive board, a board of delegates, and a community foundation, which receive 501c3 tax-exempt status. Let me call out a few names at the moment. Mr. Hatchell, the president of the executive board, would you please show yourself to the people? Mr. Mike Nguyen,
the chairperson of the Board of Delegates, please stand up. Mr. Nghĩa Phan, the chairperson of the Board of Directors of the Community Foundation. Mr. Hong Cao, the Chief Executive Director of the Community Foundation. Ms. Cao Thị Tình, a member of the Standing Committee of the Board of Delegates. Ms. Tini Pham is volunteer for our organization Tina Pham, Thiang Pham. Ms. Maria Pham, a member of the leadership. Mary Pham. Mr. Duy Văn, member of the Standing Committee of the Board of Delegates. Mr. Duy Văn. Our MC, Nguyễn Hồng Dũng, member of the leadership. Ladies and gentlemen, let me say a few things about the background of our leader. Mr. Ha Trieu, a second lieutenant of the Republic of Vietnam, he held the post of Chief of Coordination Center of the Administrative District of Vĩnh Lợi, Bạc Liêu Province. After several years in communist concentration camp, he fled the country and settled here in the US. He put himself through the engineering school and worked for various technology companies. In the last 30 years of employment, he held the position of Senior Integrated Circuit Design for Intel Corporation. Outside of work, 10 years ago, he filed and continues to lead a veteran association to help fellow service persons. Mr. Mai Mai Quyên was trained in the Catholic Order of St. John the Divine, but was drafted and subsequently served as the Chief of Coordination Center of the Administrative District of Kiepton. After enduring many years in concentration camp, he fled the country and settled in the US. Here, beside the day job, for nearly 20 years, he served as the chief of the local chapter of the former political prisoner of Vietnam, helping former internees to adjust to life in the US. Mr. Nghĩa Phan, the chair of the board of directors, was educated in the National Police Academy, who was a lieutenant colonel. He served as the intelligence chief of the province of Binh for many years. When the communists took over the country, he was sent to a concentration camp, the harshest of them, for 17 years. After settling in the US, he volunteered for the largest Vietnamese Veterans Association. He also volunteered in many community service organizations. He's a writer and commentator on politics and society. Mr. Hong Cao obtained a Bachelor of Law and Master of Economics from the Faculty of Law at University. He served as the Chief Compliance Officer of the Government Agricultural Development Bank. After a few years in the concentration camp, he fled the country as well. In the US, he put himself through engineering school, obtaining a Bachelor of Science in Engineering and also a Master of Science in Engineering. Thereafter, he worked for various technology companies. Finally, he put in a full 30 years in the city of Santa Clara as a civil engineer. After retirement, he assumed the nonprofit, non-paying position for the nonprofit Vietnamese Museum as executive director, where he is helping Vietnamese students to learn the cultural heritage and values, and helping young Vietnamese professionals to learn leadership skills. Our MC, Nguyễn Hồng Dũng, holds a master and a PhD in business administration. After working as quality control manager for technology company, he became the vice president of a social service agency. Then he explored journalism and also taught at the local university.
Mr. Nguyen volunteers for a Buddhist center, bringing Buddhist principles to help immigrants to cope with the stress of modern life. Ms. Tình Cao experienced first-handedly the rigidity and cruelty of the local Vietnamese community official. Her own family's owned a farm, 2 cows. One cow, one day we moved to move. So the local official condemned the cows as being reactionary. After all of that, she left the country to the US. In the US, among other things, she helped form the Viet Voters Alliance and assisted young Vietnamese professionals to help fellow immigrants. Ms. Tina Phan, for many years, has been a high school teacher in the local school district, has been a mental health worker and advocate, a federal election worker. She also led a scout group. She holds a master in education and pursuing a master in public health. Ms. Mary Phan was a refugee from Vietnam. After obtaining a master's degree in business administration, she worked in human resources for various technology companies in Silicon Valley. Several years ago, she decided to work full-time to help Vietnamese American community, and until 2 days ago, she was the director of operation for community radio programs and newspaper. The radio program provides the community up-to-date information and advices on how to adjust to life in the US. Mr. Duy Văn, a lieutenant in the police force of Vietnam, after several years in concentration camp, he fled to the US. Here for a time, he operated a vocational training programs to help women newcomers to learn a trade. For over 2 decades, he was an officer, a director of the Cao Dai Religious Mutual Assistance Organization. Virtually all members were elderly persons. There are many more volunteers, but we don't have enough time. This morning, I'm reminded of the words of President John F. Kennedy in a cold, bright January morning 60 years ago. A new generation of Americans tempered by war, disciplined by heart and bitter peace, proud of the ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed, and to which we are committed today at home and around the world. He, of course, speaks of his own generation. However, those words apply equally well to these generations of Vietnamese immigrants. They have been scarred by war and traumatized by war, by killing. They were disciplined by ensuing difficulty, by a hard peace under tyrannical communist regime, where people were starved, where by one account, over 100,000 intellectuals, writers, religious leaders, civil servants, service personnel of the Republic of Vietnam, women and men alike, were condemned to the Vietnamese version of the Soviet gulags, served for nearly 20 years. Many families were broken. Many more were forced to seek freedom by boat. And according to the United Nations Commissioner on Refugee, between 200,000 to 600,000 perished at sea between the late 1970s and the late 1980s. Countless women were sexually assaulted repeatedly by different waves of Thai fishermen, many in front of their husbands and loved ones. Many women and girls were abducted away as sex slaves somewhere in Thailand.
For every story of success of the leadership of our organization, I just recounted to you, there are countless more Vietnamese immigrants and refugees who are still struggling in this country, whether because of trauma of war or because of the mistreatment of the hand of the communists, or because of the terror at sea, or lack of language skills, or the difficulty in adjusting to a new culture and to highly competitive market economy, or because of individual and personal circumstances. This community framework is space by which these leaders, Catholic and Buddhists, Caudais and free thinkers, women and men alike, old and young, come together to assist their fellow immigrants. Catholics and Buddhists, Caudais and free thinkers, women, men, old and young. Or I remember I had a client who was Hindus. United they are. United they are. Our leadership has answered the call in the old country to serve. Now in the new country, they feel obligated once more to lift up the fellow immigrants. You will always see this group of people salute these flags every month at the Viet Heritage Gardens. That yellow flag is planted very deep in their heart, in their soul, to borrow from President Kennedy once again. They could not rest because they are, in quote, unwilling to witness or permit the slow undoing of human rights, end quote, in the whole country. The new flags, the Star Spangled Banner, also is planted very deep in their hearts, which flags represent this country that welcomed them, the principles and practice of democracies of which they are still learning, and the freedom of which they will always shout out. This is the essence and the spirit of this community, the United Vietnamese American Community of Northern California. But their story is also the story of this country, and their story is also your stories. Many of you have served, have been there one way or another. Many of you have answered the call in your own ways to serve the nation and serve this community. Many of you have reached out for many years to help this young community. More of you began recently. Regardless, we are deeply indebted to each one of you. Thank you. By the same principle, this community pledged to work with our elected officials and fellow citizens of this valley to make this home, the second home, a better place for our future. Again, the words of the late president come to mind. United, there's nothing we cannot do. Divided, there's little we can do. We are in this community working for unity, but we're also hopeful for more solidarity in the larger society. If we can reasonably achieve it, more of it, then I'm confident of our future. Thank you. Tôi xin bổ túc một nhân vật đặc biệt là cô ta ra đằng đại diện cho ông thị trưởng McMahon ở San Jose, bà Trương Văn Lan, hội trưởng hội Tây Ninh, và anh Minh Huy, hội trưởng thanh niên sinh viên cờ vàng. Xin cảm ơn. I'll say a few words about fellow Vietnamese. Kính thưa quý vị, chúng tôi cảm tạ quý vị dành thời giờ quý giá đến tham dự chương trình tuyên thệ và ra mắt của cộng đồng Việt Mỹ Bắc California. Hơn thế nữa, chúng tôi cũng cảm tạ quý vị
bằng cách này hay cách khác đã giúp xây dựng tập thể người Việt quốc gia chúng ta nói chung trong những năm tháng qua. Chúng tôi cũng cảm ơn sự ưu ái, yểm trợ, những lời khuyến khích và những ý kiến xây dựng của quý vị. Cộng đồng Việt Mỹ Bắc California là một nơi mà tập thể người Việt quốc gia tụ tập để sinh hoạt. Chúng tôi chủ trương, thứ nhất, một tinh thần quốc gia dân tộc không cộng sản, đặt quyền lợi cộng đồng trên cá nhân trong các sinh hoạt tập thể. Thứ hai, một tinh thần đoàn kết tương kính, tương thân, tương trợ. Thứ ba, các người đảm nhiệm chức vụ lấy danh dự làm đầu và cố gắng hoàn tất trách nhiệm của mình. Thứ tư, phải bảo tồn và phát huy những cái hay, cái tốt của văn hóa cội nguồn của người Việt. Các quý vị trong ban lãnh đạo của chúng tôi và những quý vị thành viên của cơ cấu này đã từng một thời kỳ hy sinh cho đất nước và sẵn sàng đóng góp thêm một lần nữa trong phần cuối đời của họ. Điều đó thể hiện cái tinh thần và danh dự của họ là phải làm trọn nghĩa vụ của một con dân Việt. Họ không phải là những người đầu tiên hoặc duy nhất sinh hoạt trong cộng đồng. Họ cũng đã từng hoạt động trong quá khứ. Có điều trong cơ cấu này, chúng tôi thiện nghĩ phương châm liệt kê kể trên tốt đẹp hơn, và những phương cách này thể hiện sự cao quý của bất cứ ai đã và đang sinh hoạt đóng góp cho cộng đồng. Lẽ dĩ nhiên là nhân vô thập toàn, nhưng chúng tôi thiện nghĩ rằng cố gắng đứng ra nhận trách nhiệm thì tốt hơn là không cố gắng. Chúng tôi mong mỏi trong tương lai quý vị sẽ hợp tác với chúng tôi trong các chủ trương kể trên và các mục tiêu chung đã đề ra. Sau phần tuyên thệ, và phần phát biểu của ban lãnh đạo và cảm tưởng của khách mời ngoại quốc, chúng tôi xin quý vị ghé lại dùng nước và bánh để chúng tôi được tiếp xúc với quý vị. Chúng tôi xin kính chúc quý vị một năm mới an lành, sức khỏe dồi dào và vạn nghị xứ. Kính thưa tất cả quý vị quan khách, và đây là cái giờ phút quan trọng nhất trong cái buổi tuyên thệ cũng như ra mắt ban lãnh đạo của cộng đồng Việt Mỹ ngày hôm nay. Chúng tôi xin được luật sư Nguyễn Bích nói về quý vị đại diện cho Bộ Tư pháp. Chúng tôi sẽ mời quý vị lên trên ban lãnh đạo lên trên khán đài. Nhưng mà trước khi quý vị lên thì tôi xin giới thiệu một vài lời với những khách quý của chúng ta. I will invite the complete leadership of the committee to the stage. But before that, I will introduce some special guests to our committee today. First and foremost, Tony Asamera. He has been a leading light in Santa Clara County, as far as I can remember. For decades, 4 decades, he led the Legal Aid Society of Santa Clara County, the 4th oldest public interest law firm in the state of California. Through Legal Aid Society, many private attorneys and myself serve as court-appointed defense counsel for indigent defendants. Legal Aid Society, under Tony's leadership, also initiated, developed a family contempt program where many fathers, instead of going to jail, got to go to work and pay child support for their children. When I was a staff attorney there, the family court system recovered $900 million was cycled. Some of that money went back to help poor children. Legal Aid Society under Tony also ran a fair housing program. We defend many old, sick, and poor tenants from imminent loss of a place to live. Young and old, mainstream and ethnic people, all of them were sick and illness of some kind. They still had to pay rent, but at least they were not out in the street immediately. I was privileged enough to serve as a staff attorney for 1 year, part-time. During that time, we served more than 50 tenants. Other legal societies era never sent their attorney to court. We did, myself included. Tony has served as a Santa Clara Valley Water District as a member of the board of directors for nearly 3 decades
The board of directors fought with the federal government to change the standard providing relief to victims of flood, so as to ensure that a good portion of federal funding to go to the low middle class neighborhood in this area, instead of going primarily to Palo Alto, the wealthy enclave of many chief executives of high-tech industry. The water board under Tony made many wise decisions, such as purchasing water rights years and years before the route, thereby ensuring low-cost water to residents of this valley. Otherwise, water costs would have been higher. I could go on, but I don't have enough time. I'm very proud to be a fan of Tony Esmeralda. Through him, his son, Judge Michael Esmeralda, comes today to administer the oath of office. Judge Esmeralda served in Santa Clara County Superior Court Family Division. He grew up in East San Jose and attended law school at Santa Clara University. As an attorney, he practiced complex litigation at Talon LLP, and impact litigation in Santa Clara County Council Office, and criminal defense as a deputy public defender. Judge Esmeralda also remained committed to serving our community while he was an attorney, serving as the president of the California and Santa Clara County La Raza Lawyers Association, as a board member of La Raza Roundtable, Bill Wilson Center, the NAACP, the CRLE, the Santa Clara County Bar Association, co-founder and chair of the Public Defenders for Racial Justice. While he's grateful as an exciting career thus far, he insists that the most exciting thing about him, he is Tony Esmeralda's son. I'm grateful for your coming today. Please, the entire leadership of the committee come on the stage. Để tiến hành nghi thức tuyên thệ và ra mắt ban đại diện cộng đồng, chúng tôi kính mời 4 vị đại diện cho lãnh đạo và tất cả những quý vị trong ban lãnh đạo cộng đồng Việt Mỹ xin lên trên cái bục sân khấu này. I would like to invite Tony Esmeralda to come here as a witness, and then Judge Esmeralda to conduct the oath of office. I'm sorry there's a change the last minute. I'd like to invite our elected official to come on the stage as a witness as well. It would be our honor if you can come here as a witness to the ceremony. The elected officials. Sorry. Các vị nhân chứng cũng như sự tuyên thệ của vị thẩm phán để làm cho cái buổi tuyên thệ thêm long trọng và tăng thêm giá trị của chúng ta. Good morning. For each of the board members who are taking the oath, may I ask you to please raise your right hand. Thank you, and repeat after me. I do solemnly swear or affirm that I will faithfully execute my office and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States of America. Thank you and congratulations. Thank you, sir. Thank you, all council member and on please, have a seat, please. Thank you. Chúng tôi xin quý vị tuyên thệ cái phần tiếng Việt. Chúng tôi tuyên thệ sẽ giữ vững tinh thần quốc gia dân tộc,
Phi Cộng sản, bảo tồn văn hóa Việt, chấp nhận bản hiến chương và tuân theo nội quy sinh hoạt cộng đồng, sẽ thi hành hết trách nhiệm và khả năng của tôi. To our guests, this is the bylaws that I swear to. Thank you. Cảm ơn quý vị. Chúng tôi kính mời ông Triệu Hà là Chủ tịch Ủy ban chấp hành sẽ có đôi lời thưa với tất cả quý vị các ông khách ở đây. Xin kính mời ông Triệu Ngọc Hạnh. Kính chào quý bậc trưởng thượng, quý quan khách. Xin chào mừng quý vị tôi mạn phép nói một vài lời trước với quan khách người Hoa Kỳ và các cộng đồng bạn. Ladies and gentlemen, my name is Ha Chiu. I am newly elected president of Executive Board of United Vietnamese American Community of Northern California. Thank you, Judge SJ Mira, for coming here to perform the oath of office. Thank you all distinguished guests for taking the time to celebrate with us the important event. You are and will always be special friend of Vietnamese American community. Many of you already have attended many events in our community, such as monthly flag raising ceremony, the annual Black April remembrance, the annual celebration of United Nations Declaration of Human Rights, and so on. Members of our leader and I also have participated in many events in mainstream community and the fellow ethnic community. Today event is celebrate of an achievement in Vietnamese American community, but in another way, it's also celebrate of this country and this heritage. We are nation of immigrants, where people come here to escape whatever political persecution for freedom and for democratic way of life, a democratic society bounded by the sacred bond of affection that President Abraham Lincoln talked about. Vietnamese American refugee and immigrant who has come to this country commit to do common efforts and goal and emphasis on country, community services, and responsibility, sacrifice, and cherish for freedom. My executive board and myself pledge to continue to work in year ahead, to work with our elected officials in local government and with fellow citizens in Hindu American, Filipino American, Hispanic American, and Asian American community, and so on, in order to build better future for all of us in this great nation. God bless everyone, and our best wishes to you and your loved one in the new year. Thank you. I'm sorry, speaking Vietnamese now.
Cảm ơn quý vị quan khách Việt Nam. Sự hiện diện của quý vị nói lên lòng ưu ái với chúng tôi và sự tin tưởng của quý vị vào mục tiêu chung của chúng ta. Niềm tin và sự cương quyết giữ vững tinh thần quốc gia dân tộc và sự hy sinh cho tiền đồ của dân tộc Việt Nam để một ngày thoát được hiểm họa độc tài áp bức của một đảng độc quyền trục lợi chính trị và kinh tế cho phe nhóm riêng. Chúng ta hướng về một tương lai huy hoàng cho Việt Nam phi cộng sản, phi áp bức, có nhân quyền, tự do, dân chủ và thịnh vượng. Nhưng chúng ta cũng không quên trách nhiệm của chúng ta với xứ sở này mà chúng ta đã tuyên thệ trở thành công dân Hoa Kỳ. Tôi tha thiết và mong mỏi chúng ta cùng làm việc với nhau để duy trì danh dự cho người Việt và một tiếng thơm chung cho cộng đồng chính ở đây. Tôi cũng mong mỏi chúng ta đoàn kết trong tinh thần chung đó và bỏ các thị hiềm cá nhân để đạt được mục tiêu kể trên. Ủy ban chấp hành của chúng tôi mong có sự cộng tác của quý vị đồng hương để tranh đấu cho quyền lợi xã hội, phúc lợi của chúng ta và cho tương lai của cộng đồng chúng ta. Vì đa số chúng ta đã quá tuổi về hưu, đã từng lao tù cộng sản và sức lực có giới hạn. Chúng tôi xin quý vị đồng sức đồng tâm trong công tác chung và xin bỏ qua những điều thiếu sót nếu có. Xin chúc quý vị trưởng thượng và quý đồng hương một năm mới an khang và thịnh vượng, và xin cảm ơn quý vị. Buổi tuyên thệ và ra mắt của ban lãnh đạo cộng đồng Việt Mỹ đến đây là chấm dứt. Sau vài lời giới thiệu và ngỏ lời của quý vị, chúng tôi xin mời Niên trưởng Phan Quang Nghiệp có đôi lời với quý vị thính giả chúng tôi. Sau đó là anh Mai Khuyên và kế tiếp là anh Cao Hồng. Good afternoon, everybody. Ladies and gentlemen, my name is Nghiệp Phan. I am 81 years old. More than that, I had been suffered 17 years in what so called the half center of the Viet Communist. So my health is really weak. We all phân chế in Vietnamese lực bất tầm tâm. My power, my strength not belong to my mind. So what I want, but I can't. But I am elected to be what like chairman of the American Foundation. That's an organization will knock your door and beg your favor, your support in the future. Kính thưa quý đồng hương, tôi đã 81 tuổi rồi, tôi rất yếu. Nhưng mà quý vị đã bầu tôi lên chức vụ là chủ tịch cái ủy ban Foundation của cộng đồng. Thì chúng tôi sẽ cố gắng, vì tôi nghĩ rằng chúng tôi cũng còn một chút xíu gì hữu dụng như là một cái gạch nối giữa cái thế hệ già và cái thế hệ trẻ hơn. Và trong tương lai thì chúng ta cùng nhau để mà xây dựng cái cuộc sống của chúng ta ở nước Hoa Kỳ này mỗi ngày thêm phát triển. Và tôi sẽ nói chuyện với lại những vị công thương kỹ nghệ gia trong thành phố hay là những vị dân cử ở trong thành phố, thì những cái sự yểm trợ cho chúng ta.
Ladies and gentlemen, I am elected to the chairman of the VACF. So, because they think I have a little bit useful, so like a liaison between the old and the younger generation. So I will try my best then. But most importantly, I ask you, all the official, government official, elected official, and the other in my community, generously support us. And after this event, our people will come to visit you. Every one of you at your office will knock the door. And please help us to get what we deserve to have, what our community deserve to have. Equality, evenly with other community in our society. So, please remember that your generously support is what we hope for. And I cannot speak longer, so I would like to say Happy New Year to all of you. And thank you very much. Xin mời ông Mai Khuyên lên. Kính thưa quý niên trưởng, Quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa, kính thưa quý vị quan khách và quý liệt vị, khơi lại lịch sử ngày 30 tháng 4 năm 1975, miền Nam Việt Nam đã bị Cộng sản quốc tế đồng hóa giúp Cộng sản miền Bắc Việt Nam đem quân và vũ khí tối tân vào cưỡng chiếm miền Nam Việt Nam Cộng Hòa. Sau đó, các quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa phải vào các trại giam khắc nghiệt của Cộng sản Việt Nam, và miền Nam lúc đó chính thức bị đắm chìm trong kinh tế đói khát, nghèo khổ, lạc hậu. Với thời gian của trận chiến Hoa Kỳ và thế giới chính thức can thiệp để cho quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa ra khỏi các trại giam của Cộng sản Việt Nam để về với gia đình, ra đi có trật tự theo diện HO tới Hoa Kỳ và các nước trên thế giới với cuộc sống tự do. Sau bao nhiêu năm lưu vong sống trong các nước quốc gia trên thế giới, người Việt tị nạn Cộng sản và quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã kết hợp tổ chức các hội đoàn và lập ra ban đại diện cộng đồng trong các thành phố tại các quốc gia đang sinh sống nhằm nối kết một sức mạnh người Việt tị nạn Cộng sản với mục đích xây dựng lại một nước Việt Nam không Cộng sản. Riêng hôm nay, cộng đồng người Việt tị nạn Cộng sản Bắc California đã chính thức vươn lên sau những năm các ban đại diện cộng đồng có tên nhưng không hoạt động và lặng lẽ âm thầm trong sự bất tín của đồng hương tị nạn Cộng sản và các đoàn trong vùng Bắc California. Vì thế, với niềm tin tưởng của các hội đoàn quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa và các hội đoàn đồng hương tị nạn Cộng sản đã ủy thác và tín nhiệm luật sư Nguyễn Bích trong vai trò trưởng ban bầu cử một cộng đồng Việt Mỹ Bắc California chính thức hình thành với 3 cơ cấu tổ chức theo luật pháp Hoa Kỳ và đã hoàn thành và bầu cử tốt đẹp trong 3 cơ chế tổ chức, đó là: thứ nhất, Hội đồng đại biểu, Hội đồng quản trị và Ủy ban chấp hành. Buổi lễ ra mắt cơ chế tổ chức cộng đồng Mỹ Việt California mà chúng ta xác nhận rằng từ trước đến nay chưa bao giờ có sự tuyên thệ trang trọng như thế này, với sự chứng kiến của nhiều quý vị quan khách của các thành phố và tiểu bang đến tham dự. Riêng với cá nhân tôi,
là Mai Khuyên, đương kim chủ tịch khu hội cựu tù nhân chính trị Bắc California, đã được các hội đoàn tiến cử và bầu tôi trong vai trò Chủ tịch Hội đồng đại biểu Cộng đồng Việt Mỹ California, cùng với Ban Thường vụ trong nhiệm vụ giám sát đường lối hoạt động của Cộng đồng Việt Mỹ Bắc California, đi đúng chủ trương, lập trường chống cộng và xây dựng một cộng đồng Việt Mỹ hoàn hảo trong tương lai. Bởi thế, tôi trân trọng, khát khao tất cả các hội đoàn quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa và các hội đoàn đồng hương tị nạn Cộng sản cùng quý đồng hương tị nạn Cộng sản cũng như quý chiến hữu các cấp thuộc quân cán chính Việt Nam Cộng Hòa và quý vị cán chính Việt Nam Cộng Hòa thuộc các ngành nghề biệt phái trước năm 1975. Chúng ta hãy gạt bỏ những bất đồng cá tính, cá nhân cũng như loại bỏ cái chức tôi lớn nhất của cuộc đời mình để hân hoan vui vẻ tiếp tay xây dựng một cộng đồng Việt Mỹ Bắc California mới hoàn thành mà chiến hữu Triệu Ngọc Hòa trong vai trò Chủ tịch Ủy ban chấp hành cộng đồng Việt Mỹ Bắc California chính thức ra mắt và nhận nhiệm vụ trong ngày hôm nay. Kính thưa quý liệt vị, một cây làm chẳng nên non, trăm cây chụm lại sẽ thành hòn núi cao. Làm sao thoát khỏi lưới trời, trời thương trời giúp sáng ngời Việt Nam. Giờ đây, xin mọi người trong giây phút thinh lặng cầu nguyện cho tân Ủy ban chấp hành cộng đồng Việt Mỹ Bắc California được can đảm hoàn thành trách nhiệm, và chúng ta cũng cầu nguyện cho đất nước Việt Nam can đảm đứng lên trong sức mạnh của tự do thì chế độ Cộng sản phải sụp đổ và đất nước Việt Nam sẽ thanh bình, an vui, không còn Cộng sản. Xin trân trọng kính chào quý liệt vị. Xin mời anh Cao Hồng. Xin kính chào quý vị, tôi là Cao Hồng. Tôi được bầu làm chức vụ, đúng ra là tôi được lựa chọn làm cái chức vụ là President với lại CEO của cái Foundation. Sau đây tôi xin nói vài câu tiếng Mỹ với lại khách ngoại quốc. My name is Hong Cao. So my background is I retired from the city after about 28 years working with the city. And I saw the need of the community, and so that's why I accept, the position at the President and CEO of the Vietnamese American Foundation. Today, I'm welcome. I'm very honored to have all of you here today, exceptionally on the guests like the church, attorney, the DA, Thiên Hồ, and the Deacon Nhật. They all come here, to witness, the very important day. And I think I also thank for the hard work and the lengthy work of the attorney Bích Nguyễn and the team who spent at that time to form, this community. And I'm very appreciate. And first of all, I would like to introduce to you my team. This Flee come here is Mr. Mỹ Linh Phạm. He will be the CEO of the foundation, and Vang Ha, she's a treasurer, and Mr. Jimmy Fang, he will be expenditure committee chair and also the secretary of the foundation. I'm proudly to introduce to you this the team. I'm so happy they own the community activists and very experienced and will help us. And our goal is how to build up the relationship between not only our community and also the relationship with the governmental body. So because we have to build up and how to fund and to support the community on all the tasks and all the projects they're doing for the benefit of the community. And I try to utilize my experience 25 years plus in the government, because I know the government and also I know the need of the community, because myself I'm both people refugee. I came here 43 years ago and I live here since, and I will really appreciate for the open hand help of the American to help us to build
rebuild our life here. And we try to help with the help of all my team. We'll help the community and with the boy, we'll be growing and try. And thank you very much for your present. Sau đây tôi cũng xin nói vài câu tiếng Việt để cho quý vị. Tôi là Hồng Cao, hiện giờ tôi là giám đốc của Vietnamese. Tôi đã vừa mới retire, đúng ra là tôi đã retire được 5-6 năm nay với thành phố. Sau khi 25 năm làm việc ở đó thì tôi nhận thấy cái nhu cầu của người Việt chúng ta là cần phải có một cái sự phải có sự chú ý của trong giới chính quyền. Đồng thời chúng tôi muốn rằng là chúng ta sẽ có một cái cộng đồng rất là hùng mạnh và rất là đoàn kết với nhau. Do đó tôi nghĩ rằng tôi hiểu biết trong cái lĩnh vực chính quyền, cũng như là tôi hiểu biết được cái nhu cầu của người dân của chúng ta ở bên ngoài. Là vì bản thân tôi cũng là một người tị nạn, là một người thùy nhân, và chúng tôi đã trải qua những cái gian khổ ở Cộng sản. Chúng tôi hiểu biết cái điều đó và chúng tôi muốn là một kết nối giữa dân chúng của cộng đồng chúng ta và chính quyền, cũng như các cộng đồng khác, giống như anh Triều Hà cũng như anh Mai Khuyên đã có nói, là một trong cái chủ trương của chúng ta là đoàn kết với lại chính quyền và liên lạc với lại các đoàn thể khác, bạn khác, để tạo ra một cái cộng đồng vững mạnh. Và chúng tôi hy vọng rằng là chúng tôi với những cái thành phần mà quý vị thấy đây là những người rất là quen thuộc ở trong cộng đồng, là những hoạt động sinh hoạt trong cộng đồng rất nhiều, và những người rất kinh nghiệm sẽ cùng giúp chúng tôi hỗ trợ để chúng tôi build được một cái foundation hùng mạnh để yểm trợ cho ban đại diện cộng đồng thăng tiến lên. Cảm ơn quý vị hiện giờ. Cảm ơn anh Cao Hồng. Xin mời đứng trở về chỗ cũ. After that we have some guests to share something with us. Please, Mr. Cindy Chavez, please come here and share something with my people. Good afternoon. Well, good afternoon, everyone. Let me start by saying congratulations to each and every one of you. I know that today, actually, may I ask Betty? Is she? Oh, great. I don't want to try to, as long as I've been friends with the Vietnamese community, you know I haven't learned any Vietnamese. So I want to make sure I do this properly and respectfully. Let me say first how honored I am that this very monumentous event is happening here at the county building. Betty Dương xin phép thông dịch dùm cho giám sát viên Cindy Chavez hôm nay. Và bà Cindy Chavez xin nói là tôi rất hân hạnh được tham dự buổi ra mắt ngày hôm nay. Đây là một cái dịp lớn, dịp mà sẽ vô cái lịch sử của quận hạt Santa Clara. And I know that we are witnessing history today. Đây là một đoạn lịch sử vô lịch sử của quận hạt Santa Clara. Mình là hôm nay là làm chứng trước mắt cho ngày vui hôm nay. The ability to bring the Vietnamese American community together will only build strength and power. Tôi biết là cái khả năng của cộng đồng của mình có thể đoàn kết với nhau như vậy chỉ mang lại những quyền lợi và những sức mạnh cho người Việt Nam tại quận hạt Santa Clara. Fostering connections with diverse communities is important to the health and success of our region, and I am committed to ensuring that the Vietnamese American community continues to thrive. Dạ, những cái sinh hoạt của cộng đồng của mình á, là cần thiết để cho cộng đồng của mình càng ngày càng có sức mạnh và tiếng nói mạnh hơn, và tôi là luôn luôn sẽ đi cùng với cộng đồng người Việt Nam của quận hạt Santa Clara. Congratulations to our newly elected United Vietnamese American community of Northern California. I am honored to serve with you. Dạ, xin chúc mừng các thành viên mới được bầu vào ban đại diện cộng đồng Việt Mỹ Bắc Cali. Tôi cam kết sẽ cùng quý vị tiếp tục hành trình xây dựng cộng đồng Việt Mỹ ở Bắc California lớn mạnh.
Chương trình được tiếp tục. Chúng tôi có một vị khách nữa, đó là Council Member Mr. Tịch District 5. We invite you to share something with my people, please. Chúc mừng năm mới. Kính chào quý vị. Tôi là Peter Ortiz. I'm happy to be here today, and I want to wish a very special congratulations to the historic election of the United Vietnamese Community of Northern California's Steering Committee. Xin trân trọng kính chào tất cả quý vị. Chúng tôi là Nguyễn Lê Hạnh Giao, Giám đốc Ngoại vụ của Văn phòng Nghị viên Peter Ortiz, khu vực 5, thành phố San Jose. Ngày hôm nay, Nghị viên Peter Ortiz đến đây để được chúc mừng đến tất cả quý vị trong ban lãnh đạo của cộng đồng Mỹ Việt miền Bắc California. I remember last summer when our office was invited to sponsor the election, the initial election of this amazing group, and it's exciting to be here today to now welcome them into public service. And I want to commit to all of you that you will always have an open door with my office, and that I will always advocate in partnership with this board in support of the Vietnamese community. Vâng, kính thưa quý vị, Nghị viên Peter Ortiz nhớ lại vào mùa hè năm 2023, văn phòng chúng tôi và Nghị viên Peter Ortiz có được cái vinh dự ủng hộ ban vận động tranh cử cho một tân ban đại diện cộng đồng miền Bắc California. Và ông xin thưa rằng kể từ lúc đó trở đi thì ông Nghị viên Peter Ortiz luôn luôn mở rộng cánh cửa để chào đón tất cả quý vị với bất cứ những gì quý vị cần thiết. Chúng tôi xin sẵn sàng trong nỗ lực và trong khả năng phục vụ quý vị. Thank you. This commitment has already started, and just yesterday, Councilmember Domingo Candelas and I had the pleasure to sponsor and work in collaboration with Mr. Tru Ha and his board and Ms. Yun T and her Vietnamese CERT organization to launch the first class of 24 classes held at the new office of the United Vietnamese American Community of Northern California. Vâng ạ, chúng tôi cũng rất là vinh dự được Nghị viên Peter Ortiz và Nghị viên Domingo Candelas ủng hộ một cái chương trình mà rất cần thiết cho cộng đồng của chúng ta, hoàn toàn bằng tiếng Việt. Và chúng ta đã có cái ngày đầu tiên cho một cái series 24 lớp học liên tiếp trong 12 tháng. Đó là một cái gì mà chúng tôi nghĩ là văn phòng của Nghị viên Peter Ortiz có thể đóng góp và phục vụ quý vị. Today is only the beginning, and I'm looking forward to work together with the United Vietnamese American Community of Northern California to create more programs and services offered to our very special Vietnamese community here in San Jose. Kính thưa quý vị, đây chỉ là bước đầu tiên trong rất là nhiều những chặng đường sắp tới mà chúng ta có thể làm việc chung với nhau, và Nghị viên Peter Ortiz sẽ luôn luôn sát cánh cùng với ban đại diện cộng đồng miền Bắc California. Yeah. On this note, I just want to wish congratulations, best wishes to the leader of the Vietnamese, United Vietnamese American Community of Northern California, Mr. Tru Ha, and the entire board. Come on. Quý vị nắm rõ rồi phải không ạ? Đây là chỉ là để một lần nữa ủng hộ những công việc làm của ông Chủ tịch Triệu Hà và ban đại diện miền Bắc California của ông Triệu Hà. Dạ vâng ạ. Kính thưa quý vị, vì cái thời gian có hạn, chúng tôi xin mời tất cả quý vị khách đặc biệt của chúng tôi cùng bước lên. Trước hết là chúng tôi xin mời nghị viên biên đoàn cùng bước lên đây. Anh Phương Nguyễn đại diện cho nghị sĩ De Cortesi, ông biện lý Sacramento là ông Hồ Quang Thiên Vũ, và bà thị trưởng Millstack là Cabemeo. Xin mời. Còn vị nào nữa mà chúng tôi chưa thấy ha? Thân phụ có ông thẩm phán Michael Investra. Xin mời we invite Mr.
Father of the Dutch, please come in. Yes. Xin mời ông Thái Văn Hòa, Tổng hội trưởng Cảnh sát quốc gia. Mời anh Hòa lên. Rồi. Mời anh Hòa nha. Mời cô Vân Lê, học khu SJ. Ai nữa không? Dạ vâng, và Mỹ Linh cũng xin được kính mời chú Hồ Quang Nhật là ba của một người rất là hãnh diện trong cộng đồng của chúng ta là ông Hồ Văn Thiên Vũ. Ông là District Attorney rất là lớn. Và sau đó thì cũng mời ông Ken Sun Chu và bà phu nhân lên sân khấu. Cindy Chavez, please join us for our pictures. Peter Ortiz, please come up. Thank you very much. Am I missing anyone? And to Trương Văn Lan, of course, thank you so much for coming with us today, and thank you everything for your support. And I see cô Cao Ánh Nguyệt, please join us. And bác sĩ Đào Kiều Liên, if you wanted to come up and take a picture with us. Yeah, so, and chị Mary Hiền Nguyễn Paulette, please come up. I wanted to take this opportunity to recognize one of my heroines, Cindy Chavez. I'm not sure that you know that because of Supervisor Cindy Chavez, we have the Vietnamese American Services Center. Vì có bà Cindy Chavez mà chúng ta mới có được một trung tâm cộng đồng lớn nhất ở tại thế giới. Xin quý vị cho bà Cindy Chavez một tràng pháo tay. Am I missing anyone else? Chú Triệu Hà, can you come up here? Tại chú rất là quan trọng. And I wanted to also take this opportunity to thank you, Supervisor Arthur Lee and Nguyễn Thế Vũ, for helping us to get this beautiful conference room and organize the event today. Cảm ơn anh Nguyễn Thế Vũ and thank you Supervisor Arthur Lee. And we, Mr. Triệu Hà, and we have some commendation. First of all, I would like to invite anh Phương Nguyễn, represent State Senators Dave Cortese. Dạ, kính chào tất cả quý vị đồng hương có mặt hôm nay. Để khỏi mất thời gian, chúng tôi thay mặt Thượng nghị sĩ Tiểu Bang California đến đây trao bằng tưởng lục cho anh Triệu Hà, người đã có những cái đóng góp cho cộng đồng trong suốt thời gian qua, và chúc mừng anh là tân chủ tịch ban đại diện cộng đồng. Xin cảm ơn. Kính nhờ anh Và cũng xin kính mời ông Lê Thành Huy, chủ tịch của Fresno Community Canal. And I see District Attorney Hồ Văn Thiên Vũ also have a commendation for us. Chú Triệu Hà, can you also accept that? Yeah, chúc mừng, congratulations to the United Vietnamese American community of Northern California. This is a true honor to be here today. So congratulations and chúc mừng. We also thank you. Very honored you come over here too. Thank you. And before the next commendation, I'd like to invite anh Biên Đoàn, the only Vietnamese American elected in our local area, to have a few words. Hello. First. Thank you very much. On the behalf of the grateful community that we have this incredible amount of people that comes together, Cộng đồng Việt Nam đại diện cho Bắc Cali, I want to congratulate all of you to unite and work together, and we're going to exercise the communists just like cancer out of our community, and we continue to fight for the freedom. And again, thank you so much for being here. I am committed to work with other city council to make sure that our community is being represented
and proudly and continue for the future of our generation of young people. Thank you. Thank you, Viên Đoàn. And the last commendation today is the mayor of Milpitas, Ms. Carmen Montano. Thank you, everyone. My name is Carmen Montano, the first woman mayor in the city of Milpitas. Woo-hoo! We made history. And I am here to give this commendation to the United Vietnamese American Community of Northern California. A big shout out. Congratulations to the board of directors. Thank you. Thank you to all, and thank you so much for coming and for supporting us. We hope to have your continued support. We need a lot of help, and we're here to serve the community, and we need your help. And I just want to tell you, I'm so proud to have our two Vietnamese elected officials today. Mr. Ho Van Thi Nhân, District Attorney from Sacramento, and Mr. Bien Duan, District 7. Of course, chị Vân Lê is right behind you. Thank you very much for your support, and cảm ơn quý vị rất nhiều. And of course, Mr. Kenson too, bé Đinh Dương, who is one of our very, very close sweetheart, and I hope you win. And còn ai nữa? Oh, cô Mary Paulette. Hi, I'm Mary Hiền Paulette. I am currently a high school principal in the East Side, and I'm also a board of trustee in Evergreen Elementary School District. I am so honored to be here to be part of this important event. And tôi cũng cảm ơn quý vị đã dành thời giờ đến đây để tham dự cái buổi lễ quan trọng ngày hôm nay. Chúng ta phải làm việc chung với nhau, đứng đằng sau cái hội cộng đồng Việt Mỹ Bắc Cali này để tạo thêm sức mạnh cộng đồng của người Mỹ gốc Việt ở đây. Xin cảm ơn quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay là cộng đồng Việt Mỹ Bắc Cali tuyên thệ. Chúng tôi muốn nghe những lời chúc mừng của từng người đứng ở trên sân khấu này. Quý vị đồng ý? You guys, I would like to hear from you guys. Give me some. Dạ thưa chú, tại vì bây giờ thì giờ cũng không có nhiều, bởi vậy cho nên nếu mà chúc từng người thì rất khó. Nhưng mà nếu được thì chúng ta có thể nói là Happy New Year from the audience and then from us. So xin mời tất cả quý vị khán giả xin đứng lên và xin có một lời chúc đến tất cả chúng em ở trên này. Thì các quý vị có thể nói là Happy New Year. Xin kính mời toàn thể quý vị, please stand and say a Happy New Year to us. Happy New Year. Chúc mừng năm mới quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Cảm ơn dạ. Phương Lê, đại diện cho học khu East Side cũng chúc mừng đến ban đại diện cộng đồng Việt Mỹ Bắc Cali. Congratulations to United Vietnamese American Commission of Northern California. We continue to working with you. Thank you. Rồi, xin quý vị cho một phút. Đây là món quà đặc biệt tặng cho ông trưởng ban bầu cử thành công ở trong hôm nay. Xin mời luật sư Bích. Và đây là món quà của Tổng hội Cảnh sát Quốc gia. Đây là một món quà là biểu tượng một cách là vinh dự và tất cả mọi tâm tình của cảnh sát và những người quốc gia để tặng cho ông trưởng ban bầu cử. Xin mời ông luật sư Bích. Kính thưa quý vị quan khách, quý đồng hương hiện diện, quý vị đã hy sinh thì giờ quý báu đến đây, và xin quý vị nán lại trong vòng vài 3 phút nữa trước khi ra về. Chúng tôi được biết rằng trong thời gian rất dài, luật sư Nguyễn Bích và ban bầu cử đã hy sinh nhiều thì giờ, công sức, tiền bạc để thành lập Ủy ban bầu cử. Và kết quả, cộng đồng Việt Nam Bắc California đã có một ban đại diện. Và hôm nay, ban đại diện
đã trình diện trước đồng hương cũng như quý vị quan khách. Xin quý vị hiện diện dành một tràng pháo tay chúc mừng cho ban đại diện cộng đồng Việt Nam Bắc California. Thank you very much. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thưa quý vị, luật sư Nguyễn Bích là người hy sinh cao nhất trong Ủy ban bầu cử. Chúng tôi, một số cựu sĩ quan cảnh sát quốc gia, cũng đã góp phần trong các sinh hoạt cộng đồng. Chúng tôi xin thay mặt cho anh em cảnh sát quốc gia xin cảm ơn tấm lòng của luật sư Bích trong thời gian qua. Và đây là món quà chúng tôi xin được kính gửi đến luật sư Bích với lời cảm ơn chân thành nhất của cộng đồng Việt Nam Bắc Cali, trong đó có anh em cảnh sát quốc gia chúng tôi, với những đóng góp tích cực của luật sư Nguyễn Bích. Xin mời luật sư Nguyễn Bích dần. Good afternoon, ladies and gentlemen. The oath taking and launching ceremony of the United Vietnamese American in Northern California and right now. We would like to wish everyone, the federal level, the state level, county level, and city level officers will be happy and New Year. Kính thưa tất cả quý vị, buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của ban chấp hành của cộng đồng Việt Mỹ miền Bắc California đến đây tạm chấm dứt. Chúng tôi xin được gửi lời tri ân đến sự tham dự của tất cả quý vị đại diện các tổ chức hội đoàn, đoàn thể, quý vị dân cử tại địa phương cũng như tại liên bang đã đến đây chúc phúc cùng làm việc với nhau cho cộng đồng người Việt tại miền Bắc California tiến thành tốt đẹp. Xin quý vị dành một tràng pháo tay cho luật sư Nguyễn Bích và Ủy ban bầu cử cũng như ban đại diện cộng đồng. Thưa quý vị, tôi có dành có 1 năm thôi, còn 4-5 năm trời trước là các quý vị ở đây, nhất là ông anh của tôi là Trần Tiến Túc, bệnh mà cứ đi làm việc mỗi một tuần cả mấy chục tiếng. Đây là những người làm việc nhiều lắm, tôi chỉ ngồi tôi ráp xin mấy chuyện lặt vặt thôi. Đây là công sức của họ. Nhưng mà quan trọng nhất là nhờ sự ủng hộ của quý vị trong những năm tháng qua trong tiến trình bầu cử. Có điều sơ suất chúng tôi xin cáo lỗi vô cùng. Tôi mong quý vị tiếp tục ủng hộ. Đó là công sức của quý vị mà những người vô danh tôi không biết, nhưng mà xin đóng góp dùm. Và xin mời quý vị ra dùng cái bánh và nước. Trước khi dùng tôi xin tuyên bố chính thức chúng tôi sẽ đóng sổ ban bầu cử và làm báo cáo và chuyển tất cả mọi tin tức cho hội đồng đại biểu. Cảm ơn quý vị. Anh Nguyên ơi, anh Nguyên. Rồi xin mời quý vị ra phòng trước vì có thức ăn nhẹ, có như buổi trưa xin quý vị vui lòng. Hôm nay không có cái phần phát biểu của những vị Việt Nam, nhưng mà anh Nguyên cũng có muốn đôi lời. Xin mời anh cứ tự do, bây giờ thì thoải mái. Anh Nguyên là người cho cái tên United. Nhân đây tôi cũng xin cảm ơn là coi như ông giám sát viên Australia đã bảo trợ trong chương trình của cái lễ ngày hôm nay.